chúng ta đi lên trên thì nó không phải ở trên đây mà nó lại có cầu thang, là chúng ta lại phải đi xuống mọi người ạ. Rồi khi lên đây rồi thì để sẽ quay cái không gian ở bên trên cho mọi người, nhưng mà cái chỗ này đứng thì nó lại hơi ngược nắng. Thế mình đứng hơi ngược nắng nên chắc chắn là các bạn nhìn nó hơi bị mờ. Mắt mình thì nó cũng kém, bởi mắt mình ra ngoài nắng nó lóa lắm, bởi vì mình bị đục dưới bao sau ấy, hay người ta gọi là đục hình thể, nên nhìn nó bị lóa, nó mờ, nên là mình quay nó cũng không được, nhìn nó không được rõ lắm. Bây giờ chúng ta cùng đi xuống. Đây các bạn, khi mà các bạn trèo lên tới đỉnh rồi ấy, thì ở trên đỉnh này nó có một cái cây phượng. Và như các bạn biết thì bây giờ nó đang là mùa hè. Mùa hè thì đây, các bạn có nhìn thấy quả phượng không ạ? Nếu như quý vị và các bạn nhìn quả phượng này thì chắc chắn là chúng ta cũng sẽ nhớ về những cái ký ức. Bạn có biết ở Ninh Bình có một thung lũng đầy lau trắng, nơi một cậu bé từng chơi trò trẻ trâu lại trở thành hoàng đế đầu tiên của nước Việt sau 1000 năm Bắc thuộc. Nơi ấy có tên gọi đầy khí phách, Động Hoa Lư, hay còn gọi là Thung Lau. Một địa danh gắn với dấu ấn hào hùng đầu tiên của dân tộc. Địa danh lịch sử đặc biệt. Động Hoa Lư thuộc xã Gia Hưng, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình. Cách cố đô Hoa Lư khoảng 15 km về phía bắc. Không chỉ là danh thắng đẹp, nơi đây đã được xếp hạng di tích lịch sử, văn hóa cấp quốc gia từ năm 1996. Nhưng ít ai biết rằng cái tên Hoa Lư thực chất là âm Hán, Việt của Hoa Lâu. Tên gọi ấy xuất phát từ những cánh đồng lau trắng mênh mông, phủ kín lối vào động. Truyền thuyết trẻ trâu cờ lau tập trận. Tương truyền, tại nơi này, Đinh Bộ Lĩnh thời niên thiếu đã chăn trâu, cắt cỏ, tập trận cờ lau cùng đám trẻ làng. Những buổi chơi giặc giả ấy chính là mầm mống của giấc mộng thống nhất non sông sau này. Người dân Ninh Bình vẫn truyền nhau câu thơ: Trần Anh, ai biết, ai đâu. Hoa Lư có đám trẻ trâu anh hùng. Thung lũng bí ẩn giữa vòng núi. Nhìn từ trên cao, Động Hoa Lư là một thung lũng rộng 200 m, được bao bọc bởi vòng cung núi đá cao hơn 200 m. Bên ngoài là đầm Cút dài 3 km, rộng 500 m như con hào thiên nhiên bảo vệ căn cứ. Đây chính là căn cứ địa đầu tiên của Đinh Bộ Lĩnh khi giấy binh dẹp loạn 12 sứ quân. Cảnh sắc thiên nhiên tạo nên một pháo đài tự nhiên, vừa thơ mộng, vừa bí ẩn. Đường lên động vẻ đẹp huyền ảo. Ngày nay, đường lên động được xây bằng 240 bậc đá chia thành chí khúc uốn lượn, tượng trưng cho hình tượng rồng. Vào tháng 10 âm lịch, khi hoa lau nở trắng trời, cả thung lũng như chìm trong một làn sương cổ tích. Cảnh sắc khiến ai cũng liên tưởng đến vị vua nhỏ tuổi cưỡi trâu, tung cờ, đánh trận giữa rừng lau năm nào. Đền thờ vua Đinh Nguyễn Minh Không. Bên trong động có đền thờ vua Đinh Tiên Hoàng, được tu bổ khang trang. Tại đây còn lưu giữ tấm gỗ khắc bài thơ cổ năm 1871, mô tả vẻ đẹp Hoa Lư thời Nguyễn. Phía sau là đền thờ Thánh Nguyễn Minh Không, vị quốc sư thời Lý, người vừa là chính khách, vừa là danh tăng lớn trong lịch sử Phật giáo Việt Nam. Lễ hội Động Hoa Lư. Hàng năm, vào ngày 8 tháng 10 âm lịch, tại đây diễn ra lễ hội Động Hoa Lư, còn gọi là lễ hội đền Thung Lau. Lễ hội gồm rước và tế lễ trang nghiêm, trò chơi dân gian, đấu vật, múa lân, và đặc biệt tái hiện tập trận cờ lau, gợi lại hình ảnh tuổi thơ của vua Đinh. Đây là lúc mà lịch sử sống lại không qua sách vở mà bằng không khí, âm thanh và cảm xúc. Giá trị cần gìn giữ. Động Hoa Lư không chỉ là một địa danh, mà là nơi khởi đầu cho giấc mộng dựng cờ, thống nhất, lập nước. Một đứa trẻ chơi cờ lau năm xưa đã trở thành hoàng đế Đinh Tiên Hoàng. Một thung lũng nhỏ đã trở thành chứng tích của ý chí dân tộc. Giữa thời hiện đại, nơi đây vẫn cần được bảo tồn, tôn tạo và gìn giữ như một di sản tinh thần. Nếu bạn đến Ninh Bình, đừng chỉ ghé Tràng An hay Tam Cốc. Hãy dành thời gian đến Động Hoa Lư, Thung Lau để thấy rằng lịch sử không chỉ có trong sách, mà còn sống trong từng ngọn lau, từng bậc đá, từng câu chuyện dân gian. Nếu bạn yêu lịch sử và di sản Việt Nam, hãy like, đăng ký kênh và chia sẻ video này đến nhiều người hơn nữa. Vì mỗi bước chân về cội nguồn là một bước đi về chính chúng ta. Thưa quý vị và bạn, đây là cái lối mà chúng ta sẽ đi lên ở bên trên Động Hoa Lư, hay còn gọi là Thung Lau đấy nha quý vị và các bạn. Thì bây giờ chúng ta cùng lên bên trên để khám phá xem là bên trên Động Hoa Lư có gì ở trên đấy mọi người nha. Thì ở cái lối lên ấy, người ta làm rất là rộng, chỗ này chắc phải đến 2 mét. Và hai bên thì như quý vị và bạn thấy thì có cái thành để chúng ta vịn đi lên nếu như mà mỏi chân mỏi tay. Và nó cũng là cái an toàn cho tất cả mọi người khi đi lên
động Hoa Lư. Và như mọi người thấy cái điểm đặc biệt ở đây ấy, thì mỗi cái bờ thành mà lên trên động ấy thì cứ mỗi một cái cột đá thì sẽ được gắn một cái chum nhỏ và được thắt lơ đây thì nhìn cũng rất là đẹp với mọi người. Thì bây giờ chúng ta cùng lên trên động xem như thế nào. Thì cái lối lên mình nhìn thấy đây thì nó cũng rất là thấp thôi, và lối đi thì cũng rất là mát, bởi vì ở trên đây thì cũng có rất nhiều là cây cối. Và mình thấy cái lối đi này thì hình như là cũng ít được dọn dẹp, nên là lá cây, các cái hoa quả nó rơi rụng ở đây. Cái này mùa khô thì nhìn nó đỡ bẩn, nhưng mà nếu mà nó mưa xuống mà đi thì chắc là nó cũng rất là bẩn. Đây là cái lối mà chúng ta sẽ đi lên bên trên. Và khi chúng ta đi được một nửa rồi thì chúng ta thường nhìn xuống cái không gian, cái lối đi mà chúng ta vừa đi lên. Đấy. Còn cái view bốn xung quanh thì thực ra ở đây thì cái view bốn xung quanh thì nó cũng rất là đẹp, nhưng mà vì cây cối bao phủ hết là cái tầm nhìn nó rất hạn chế nha mọi người. Thế thôi thì chúng ta cũng không quan tâm lắm. Bây giờ chúng ta thử đi lên ở bên trên động Hoa Lư xem như thế nào. Thì động Hoa Lư nằm ở xã Gia Hưng, Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình. Thì chắc động này thì mọi người chắc chắn là cũng chưa biết nhiều về động Hoa Lư này, đúng không các bạn? Động Hoa Lư hay là người ta gọi là Thung Lau ấy mọi người, Thung Lau. Bây giờ chúng ta cùng đi lên trên nhé. Đây, chúng ta cũng đi lên gần tới nơi rồi. Thì mình thấy là người ta bố trí cũng rất là hợp lý. Chúng ta đi neo lên khoảng 10 mét thì lại có một cái chiếu nghỉ như thế này, để cho mọi người có thể là đứng nghỉ ngơi và nhìn cái không gian ở xung quanh động. Đây là chúng ta gần lên tới đỉnh động rồi nha mọi người. Rồi, chúng ta cùng đi khám phá. Ở đây thì mình thấy họ cứ cắm cái này, cắm bông lau, thì mình nói đây thì chắc chắn là các bạn học lịch sử thì cũng biết rồi, đúng không ạ? Rồi chúng ta cùng lên đi tiếp lên bên trên. Mình thấy thì cái này quay ra ngược nắng thì chắc chắn là có vẻ nó hơi mờ mọi người ạ. Chúng ta đi lên trên thì nó không phải ở trên đây mà nó lại có cầu thang, là chúng ta lại phải đi xuống mọi người ạ. Rồi khi lên đây rồi thì để sẽ quay cái không gian ở bên trên cho mọi người, nhưng mà cái chỗ này đứng thì nó lại hơi ngược nắng. Thế mình đứng hơi ngược nắng nên chắc chắn là các bạn nhìn nó hơi bị mờ. Mắt mình thì nó cũng kém, bởi mắt mình ra ngoài nắng nó lóa lắm, bởi vì mình bị đục dưới bao sau ấy, hay người ta gọi là đục hình thể, nên nhìn nó bị lóa, nó mờ, nên là mình quay nó cũng không được, nhìn nó không được rõ lắm. Bây giờ chúng ta cùng đi xuống. Đây các bạn, khi mà các bạn trèo lên tới đỉnh rồi ấy, thì ở trên đỉnh này nó có một cái cây phượng. Và như các bạn biết thì bây giờ nó đang là mùa hè. Mùa hè thì đây các bạn có nhìn thấy quả phượng không ạ? Nếu như quý vị và các bạn nhìn quả phượng này thì chắc chắn là chúng ta cũng sẽ nhớ về những cái ký ức ngày xưa, đúng không ạ? Ngày xưa chúng ta thường là ăn hạt phượng này, rồi là chơi hoa phượng các kiểu đấy. Nhưng mà cái thời này thì chắc là họ không ăn hạt phượng ở đâu quý vị và các bạn nhé. Thì bây giờ chúng ta đây là đang đứng ở trên đỉnh, Nhật đang đứng ở trên đỉnh. Thì bây giờ chúng ta cũng sẽ đi xuống bên dưới xem là cái không gian bên dưới động nó như thế nào. Mình cứ nghĩ là lúc đầu mình neo từ dưới kia lên đây là ý là động thì là nằm ở trên đây, nhưng mà khi neo đây rồi thì đây mới chỉ là đỉnh thôi. Bây giờ chúng ta cùng đi xuống nha mọi người. Đây là cái nối mà chúng ta đi xuống. Thì động Hoa Lư thì người ta cần gọi là Thung Lau đó.
Nào bây giờ chúng ta cùng đi xuống. Đây ở trên mỗi một cái nu nho nhỏ này, người ta cắm bông lau ở đây nha mọi người. Ở đây thì sang cái khu bên này, sang cái mé đồi núi bên này thì cây cối không có nữa, nên là cái tầm nhìn của chúng ta nó cũng sẽ được bao quát rộng hơn. Thì đây là khi mà chúng ta đứng ở gần trên đỉnh núi, cái không gian nhìn của chúng ta sẽ rộng hơn, và quý vị và các bạn có thể là nhìn tổng thể cái không gian ở bên trong động như thế nào nha mọi người. Đây là cái khi mà chúng ta đứng ở trên đỉnh. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ đi tiếp xuống dưới để sang phần bên kia, sẽ để khám phá động Hoa Lư như thế nào. Mình thấy cái lối đi này thì nó không dốc lắm, lối đi rất là rộng. Thì về lịch sử động Hoa Lư hay gọi là Thung Lau thì Nhật cũng đã chia sẻ ở phần đầu video rồi. Thì trong hành trình này thì giờ phút này thì Nhật sẽ quay chi tiết cận cảnh cái không gian, cái lối đi vào bên trong động như thế nào. Ở đây thì mình thấy người ta cấy rất nhiều cây ăn quả, đặc biệt là cái cây nhãn này. Năm nay thì hoa quả rất được mùa, vải mận. Nhãn thì không biết, nhưng mà nhãn rất là sai, nhưng mà được mùa thì lại mất giá. Như các bạn biết, đây là cái không gian mà chúng ta sẽ đi xuống động. Và trước khi đi xuống động thì các bạn nhìn thấy ở bên tay phải của màn hình này có một cái hồ. Một cái hồ này mình nghĩ cũng rất là sâu. Tí mình xuống dưới đấy thì mình quay cho quý vị và các bạn chi tiết về cái hồ dưới đấy. Thực ra thì mình cũng muốn là quay chi tiết cụ thể cái lối đi, đường đi nó như thế nào để cho tất cả các bạn có thể hình dung được. Và sau này nếu như chúng ta có dịp về Linh Bình thì chúng ta cảm thấy là cái nơi này đáng đến, thì chúng ta lên đến để khám phá và tham quan xem là động Hoa Lư hay còn gọi là Thung Lau này như thế nào, có gì đặc biệt hay không, có đáng đến hay không. Đấy cũng là một cây nhãn nữa, cây nhãn rất là sai. Đây khi mà chúng ta đi xuống bên dưới, ở bên dưới rồi thì chúng ta nhìn cái không gian, cái quang cảnh ở bên dưới. Và chúng ta cũng nhìn lại cái lối mà chúng ta vừa mới đi xuống xem như thế nào. Đấy, cái lối mà chúng ta vừa đi xuống. Nãy là cái bên ngoài đường kia là ở bên ngoài, bên mé bên kia quả núi, nên chúng ta vừa leo cầu thang lên đỉnh núi xong lại leo sang bên này. Thì là cái lối vào là bên kia quả núi nha mọi người. Còn đây là lối xuống, thì tí nữa chúng ta lại phải leo lên đỉnh núi và chúng ta đi ra bên kia thì mới đi được ra ngoài đường. Thì đây là cái không gian bên dưới. Và ở đây thì mình có thấy một cái hồ. Thì Nhật sẽ đưa các bạn đi khám phá xem là cái hồ này nó như thế nào, có cá hay không, hay là chưa có gì người ta mới làm. Mình thấy cái mực nước không biết có sâu hay không. Đấy, nhưng mà mình nhìn thấy cái mực nước nó cũng rất là cạn. Đây, mọi người có thể là nhìn thấy cái hồ ở đây nó như thế này. Cái này thì mình thấy ở kia nó có cái ống bơm, thì chắc là cũng bơm nước ra nước vào. Thì ở đây thì các bạn thấy là có rất nhiều cây lau, đúng không ạ? Có rất nhiều cây lau. Đây là cái lối đi quanh hồ thôi, cũng không có gì cả các bạn ạ. Lối đi xung quanh hồ. Và sang bên kia thì hình như nó là đường cụt rồi. Nó chỉ đi quanh hồ thôi, nên là mình đứng đây để quay cho quý vị và các bạn. Các bạn thấy đấy, rất nhiều bông lau ở đây nha. Nếu bạn nào có dịp về Linh Bình thì mình nghĩ là có nhiều người chưa biết được đến cái khu khu động Hoa Lư. Khu động Hoa Lư nào thì nay mình quay chi tiết để cho các bạn có cái nhìn ở tổng thể về động Hoa Lư. Đây là một cái cục đá, nhưng các bạn nhìn thì các bạn có hình dung được cái truyền thuyết về cục đá này không, thì mình sẽ về tìm hiểu. Các bạn hãy để lại bình luận bên dưới nhé. Đấy, đây thì mình thấy là có cục đá, nhưng hình hài thì nó giống một cái gì đấy.
và có một cái lục bình để cắm hương ở đây. Bạn nào biết và hiểu về cục đá này thì hãy để lại bình luận ở bên dưới. Bây giờ chúng ta cùng đi vào khám phá bên trong. Ở đây thì là đây là cái không gian ở bên trong nha mọi người. Thì ngày xưa người ta nói về một cái cậu bé chăn trâu ấy, đời vua Đinh Tiên Hoàng năm 968 đến 980 ấy. Thì có một bài thơ rất là hay và nổi tiếng. Đó là bé thì chăn nghé chăn trâu, trận bày đã lấy bông lau làm cờ, lớn lên xây dựng cơ đồ, 12 sứ tướng bấy giờ đều thua. Đấy là một cái bài thơ rất là nổi tiếng. Bây giờ chúng ta cùng đi vào khám phá ở bên trong. Ở đây thì người ta có một cái biển. Người ta ghi là di tích lịch sử. Đây mình quay cho các bạn nghe xem. Ở đây người ta có một cái biển, người ta ghi là di tích lịch sử quốc gia Động Hoa Lư, Thung Lau. Nó thuộc về xã Gia Hưng, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình, hay còn gọi là Thung Thuốc, Thung Ông đấy mọi người ạ. Bây giờ chúng ta cùng vào bên trong nhé. Lối đi rất là mát. Ở đây thì vẫn có người coi và quét dọn nha mọi người. Ở cái không gian bên trong này thì hai bên ấy thì mình thấy là có những cái cây rất là to, và có những cây đào, cây mít, cây ăn quả ở đây rất là nhiều. Chúng ta cùng đi vào khám phá. Ở đây cây ăn quả rất là nhiều mọi người ạ. Chủ yếu là cây ăn quả đây. Rồi bây giờ sắp đến động rồi. Bây giờ chúng ta cùng leo lên trên đây xem có gì. Cái không gian thì các bạn có thể nhìn thấy rồi. Đây, mình đứng ở đây mình quay cái không gian ở giữa động, lối đi vào động. Cái không gian ở giữa động cho mọi người. Và các bạn có thể là nhìn tổng quan về ngôi động này. Và các bạn có cảm nghĩ như thế nào về cái di tích lịch sử động Hoa Lư, hay còn gọi là Thung Lau, thì để lại bình luận ở bên dưới. Bây giờ chúng ta cùng lên trên để khám phá bên trong kia xem có những gì. Như các bạn thấy ở đây này, ở hai bên nối lên thì có hai cái bình rất to, và ở đây thì được cắm những cái bông lau như mọi người. Đây mọi người thấy hai bên bông lau. Người ta cắm bông lau đây để gợi nhớ về cái lịch sử giữ nước. Đấy, bây giờ chúng ta cùng lên trên bên trên này để khám phá xem. Đây là trước khi vào lối bên trong kia thì có một cái mái đình. Đấy, hay là mình gọi là cái nhà ba gian ở đây. Ở trên mỗi cái cột nhà ba gian này người ta có gắn những cái chữ Nho, chữ Hán ấy, thì mình không đọc được. Đấy, các bạn nào giỏi chữ Nho thì các bạn đọc nha. Đây này. Đấy. Bạn nào giỏi chữ Nho thì các bạn đọc và để lại bình luận ở bên dưới. Và cái lối vào chính giữa thì có ở bên trên đây là có một cái biển cũng viết bằng chữ Hán, và hai bên cột thì cũng được viết bằng chữ Hán, nền đen, chữ trắng. Còn bây giờ, và trước khi vào bên trong ấy, đi qua cái không gian nhà bên trong, thì chúng ta có một cái bức bình phong bằng đá rất là lớn. Ở đây thì hai bên thì có giống kiểu hai bên nó hình cái bút ấy, là có hai con rồng. Hai rồng hai bên, thì ở giữa thì có con hổ. Đấy. Thì
Bây giờ chúng ta sẽ đi vào khám phá. Đây chúng ta sẽ đi sang hướng này, quay cho nó đỡ ngược nắng. Đây chúng ta quay sang hướng này. Và cái không gian ở bên trong thì có 2 khu nhà, có 3 khu nhà. Đây mình đến chỗ map mình quay cho các bạn. Này nó hơi nắng. Đây vào chỗ map rồi. Ở đây thì nó có 3 khu nhà, một khu nhà chính giữa. Và bên này có một khu nhà nữa. Bên tay phải cũng có một khu nhà. Đây. Và bên tay trái của chúng ta thì cũng có một khu nhà nữa. Đây là cái không gian quang cảnh bên trong động Hoa Lư ấy. Mình ở đây người ta không mở cửa nên mình không biết là bên trong thì người ta thờ cúng gì. Đây cái không gian ở nhà chính giữa đây, mọi người có thể thấy trước không gian thì có lơi thờ, một lư hương bằng đá rất là to. Đây mọi người có thể thấy thì đấy, cái không gian ở trong động nó như thế. Cái không gian nhà này là nhà 3 gian 2 trái, mái thì làm theo mái đình. Ở trên nóc kia mọi người có thể nhìn thấy là 2 con rồng trầu viên ngọc hay sao đấy, mình cũng không hiểu lắm. Bây giờ chúng ta thử đi vòng quanh xem như thế nào. Ở đây có một cái khu nhà, chắc là nhà 3 gian hay là 5 gian gì đấy. Đây là khu nhà 5 gian. Khu nhà 5 gian thì người ta có mở cửa, nhưng mà mình thấy là bên trong trống không mọi người ạ. Bên trong trống không, không có gì cả. Đấy, đây là cái kiến trúc, cái ngôi nhà 5 gian ở trong động Hoa Lư, hay người ta còn gọi là Thung Long. Ở đây thì chúng ta sẽ đứng ở cái góc này và chúng ta nhìn toàn cảnh cái không gian động ở bên ngoài động nó như thế nào đấy. Nhật cũng quay cho quý vị và các bạn. Ở giữa sân thì có 2 cây hoa đại rất là thơm. Không biết có phải hoa đại không. Cái này thì hoa trắng, nhìn chắc chắn là hoa đại. Bây giờ chúng ta thử đi vòng quanh vào bên trong này xem còn gì hay không nhá mọi người. Ở đây thì có nhiều cây đại lắm. Đây không gian ở bên đi vòng quanh. Ở đằng sau này thì cũng có một cái nhà 3 gian 2 trái nữa, nhưng mà đóng cửa mọi người ạ. Này chắc chỉ lễ hội thì người ta mới mở ra thôi, còn bình thường thì đóng. Đây là cái không gian cuối cùng của động Hoa Lư rồi, hay người ta còn gọi là Thung Lau đấy mọi người. Đấy, cái không gian cuối cùng rồi, bao quanh bởi toàn núi đấy nha mọi người. Đấy, bao quanh bởi toàn núi thôi. Ở đây nhà 3 gian này thì mình nghĩ là họ cũng mới xây thôi. Nhìn gạch với nệ ấy này là mới xây. Mình không biết là xây thêm hay là xây thì mình không biết, nhưng nếu mà nhìn về gạch thì mới xây. Ngói thì mình các bạn nghĩ sao về động Hoa Lư, hay còn gọi là Thung Lau ở xã Gia Hưng, Gia Viễn, Ninh Bình, thì để lại bình luận ở bên dưới. Còn đây là mình đi vòng quanh là hết rồi mọi người ạ. Ở ngoài kia thì có một cái nhà nữa, nhưng mà người ta khóa cửa rồi. Đấy là lối đi vệ sinh nha mọi người, lối đi vệ sinh. Thì lúc đầu mình cứ nghĩ là ở động Hoa Lư ấy, động Hoa Lư hay là Thung Lau thì mình nghĩ là mình phải chui vào trong động, trong hang động ấy. Nhưng mà không phải nha mọi người. Động thì chỉ nằm ở giữa núi non trùng điệp thôi, chứ không phải chui vào trong động. Lối đi thì mình cũng chia sẻ cho mọi người rồi. Đấy là mình đã chia sẻ tổng thể hết một lượt về động Hoa Lư, hay còn gọi là Thung Lau, cho quý vị và các bạn rồi nha. Đây là không gian toàn cảnh, thì một cái góc khác ở bên trong người ta gọi là động, nhưng mà không phải mọi người. Cái này là nó nằm giữa quả núi, giữa thung lũng quả núi, hai bên là bao bọc bởi núi thôi, chứ không phải là động. Thưa quý vị và các bạn,
Trong hành trình ngày hôm nay thì Nhật đã chia sẻ cho quý vị và các bạn khám phá động Hoa Lư, hay còn gọi là Thung Lau, ở xã Gia Hưng, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình. Thì quý vị và các bạn cảm nhận và đánh giá như thế nào về động Hoa Lư và lịch sử ở nơi đây thì hãy để lại bình luận ở bên dưới. Và nếu như quý vị và các bạn có dịp về Ninh Bình thì Ninh Bình thì là một nơi khám phá du lịch ẩm thực rất là hấp dẫn, chắc chắn là sẽ không làm quý vị và các bạn thất vọng khi về với Ninh Bình. Thì nếu mà quý vị và các bạn cảm thấy video này hữu ích thì hãy đăng ký kênh để nhận video mới nhất của mình, và cũng là cái động lực để cho mình cố gắng đi tìm những phong cảnh đẹp của dọc đất nước Việt Nam này. Còn hành trình ngày hôm nay Nhật xin khép lại ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn rất là nhiều, và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong hành trình tiếp theo.